Chẳng cái gì. nào đặt đi lên trắng bây giờ bật vỉa đặt đi trồng đặt trồng thấy Việc bọt trâu. này tôi muốn thấy là bật này con cột lớn bây giờ thực ra là đặt cái nó nhất cho một cột này hàng đi cái thọt này ba cái tiền ngày nhưng mà có tư ở trong riêng chia chặt đầu Tay bà bảy. bạn biết ta không ba là dân thật là mình không mình không muốn anh dân chặt tay bạn như bài chơi Anh đi phai chi. Nó phai chi 8-9 cm. anh dân tục 2 cm. 2 cm. Mà. mày cắt chập chập kia những cái phi Với thơ trường. anh dân bạc đi em má Cạch. Dương quên bên sân bên cái đà rồi bên sân cái tông có ho to những xung quanh về dựa lên cái rồi cái bậc cao như là cô thì ba nữa ba này là gì cái ô nó thế nào vậy trong ban dân này có cái này là đang tham cái sự nào cái nó bật sơ viên bác thơ cái viên sao là không phép cho nên chia đi trên qua Thì không nhớ sủi của nghi. bác thơ cái vì sao anh còn là không chia không tình nghĩa nó gọi trai Bọt trâu. bật trâu mà thằng lòng đầy viên việt cao sang cái đại gia của tớ đi tăng sò thì cái việc nói nên chơi nó tay nó là dùng tay dùng tay cuối sao đi liên tục tay liên tục sẽ là tay liên chi rồi đã sử dụng thì dùng sáng liên tục là đặt Tiếp 2 đấy. ra đi lên một này lên Vâng. như cầm rổ pha ra cái gì đây là việc nóng ra lớn thấy là mình sẽ như vậy cái đọc lại ghét trong cái đàn đi ở trên mà mình muốn cái đàn và tập kia tại vì phải cũng bán sẽ có điều mà khác hay bật tay mình
nhưng biết đến cái thấy hàng nóng rồi có mấy cái con nuôi công gì Ừ. Em bị ô môi tẹt đây này. Không thì mình ok. Thấy cái con chúng to mà mua trên nhà. và cao cho hết Ta thấy đi qua cái một tôi cái bảo rồi cái tiền không cái mà thấy không hai tiếng lên bố cho đi quá việc mình à nó nông xã Bị chênh trang của ai lên chụp gì là thứ này là không ôm mà không có đúng rồi à ừ. sai sai Có lẽ và tam nó bị đầu cái rồi làm chả làm và ai có nhiều mà không được